Tiếp tục liên quan đến tranh cãi về điều tra nguồn gốc Covid-19, mới đây Tổng thống Mỹ Joe Biden tỏ ra nghi ngờ việc Trung Quốc muốn tìm hiểu nguồn gốc Covid-19. Trong khi đó, chính quyền Bắc Kinh tiếp tục đánh lạc hướng thế giới khi cho rằng cuộc điều tra nguồn gốc Covid-19 nên được chuyển sang Mỹ. Liên quan đến căng thẳng tại eo biển Đài Loan, cựu Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe gọi Đài Loan là một quốc gia. Đài Loan lại mua hàng loạt vũ khí khủng của Mỹ. Trong khi đó, về phần mình thì quan chức Trung Quốc giải thích ngoại giao chiến lan của họ chỉ để tự vệ. Chuyển sang tình hình tại châu Âu, Nga lo ngại về kế hoạch gia nhập NATO của Ukraine. Các thông tin đáng chú ý khác, ông Lưu Hạc lãnh đạo chương trình sản xuất chip của Trung Quốc. Triều Tiên đóng góp bao nhiêu tiền cho Myanmar? Món quà độc đáo mà ông Biden tặng ông Putin trong cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên là gì? Ngư dân Yemen tìm thấy niềm vui trong một sự may mắn hy hữu. Tất cả sẽ có trong FBNC Thế giới hôm nay. Phi Yến rất vui được gặp lại quý vị trong bản tin thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FBNC. Mở đầu sẽ là câu chuyện nguồn gốc của đại dịch, thưa quý vị. Vừa qua thì Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết Trung Quốc đang cố gắng thể hiện là một quốc gia có trách nhiệm đối với đại dịch Covid-19, nhưng vẫn chưa rõ liệu Bắc Kinh có thực sự muốn điều tra nguồn gốc virus SARS-CoV-2 hay không. Khi được hỏi về khả năng sẽ có cuộc điện đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trên cương vị một người bạn cũ với một người bạn cũ, để đề nghị Bắc Kinh cho phép các điều tra viên của Tổ chức Y tế Thế giới WHO tiến hành điều tra lại nguồn gốc đại dịch, thì ông Biden thẳng thắn hai nước hiểu quá rõ về nhau nhưng không phải là những người bạn cũ, đó chỉ là mối quan hệ công việc thuần túy. Vừa qua, Tổng thống Biden đã bày tỏ sự hoài nghi về sự hợp tác của Trung Quốc trong cuộc điều tra nguồn gốc COVID-19 của WHO. Ông Biden nói, Trung Quốc đang cố gắng thể hiện là một quốc gia có trách nhiệm và sẵn sàng giúp đỡ, và họ đang cố gắng để tuyên truyền về cách họ đã giúp thế giới trong đại dịch COVID-19, cũng như phân phối vaccine. Ông Biden nhấn mạnh, có những điều nhất định bạn không cần phải giải thích với người dân trên thế giới, vì họ chỉ nhìn vào các kết quả. Ông cũng đặt câu hỏi rằng Trung Quốc đang thực sự cố gắng đi đến tận cùng của việc này hay không. Vào tháng 5, ông Biden đã yêu cầu các cố vấn gia tăng nỗ lực tìm câu trả lời về nguồn gốc virus SARS-CoV-2 gây ra đại dịch COVID-19, đồng thời cho biết các cơ quan tình báo Mỹ đang xem xét các giả thuyết, bao gồm khả năng virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm tại Trung Quốc. Nhóm điều tra của WHO đã dành 4 tuần tại thành phố Vũ Hán vào tháng 1 và tháng 2, cùng với các nhà nghiên cứu Trung Quốc. Báo cáo do WHO công bố cho biết, virus có khả năng lây truyền từ dơi sang người thông qua vật chủ khác, và giả thuyết virus thoát ra khỏi từ vòng thí nghiệm là rất khó xảy ra. Tuy nhiên, Washington nói rằng báo cáo này là không đủ và không thể kết luận. Trong khi đó, thì sau khi một nghiên cứu cho thấy dịch bệnh có thể đã xuất hiện ở Mỹ vào tháng 12 năm 2019, một nhà dịch tễ học Trung Quốc cho rằng giai đoạn kế tiếp của cuộc điều tra nguồn gốc COVID-19 nên tập trung vào Mỹ, do quốc gia này chậm xét nghiệm COVID-19 cho những người dân trong giai đoạn đầu và sở hữu nhiều phòng thí nghiệm sinh học trên thế giới. Vào ngày 15 tháng 6, Viện Y tế Quốc gia NIH Mỹ công bố một báo cáo cho thấy ít nhất 7 người ở 5 bang khác nhau của Mỹ nhiễm virus gây COVID-19 trong tháng 12 2019. Vài tuần trước khi ca bệnh COVID-19 đầu tiên được xác nhận tại nước này. Sau khi nghiên cứu này được công bố, ông Tăng Quang, nhà dịch tễ học hàng đầu thuộc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc, cho rằng cuộc điều tra nguồn gốc COVID-19 trong giai đoạn kế tiếp nên ưu tiên tập trung vào Mỹ, vì quốc gia này chậm xét nghiệm COVID-19 cho người dân trong giai đoạn đầu và sở hữu nhiều phòng thí nghiệm sinh học trên thế giới. Theo Reuters, cũng trong ngày 16 tháng 6, khi bình luận về nghiên cứu mới của NIH, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên nhấn mạnh, bây giờ rõ ràng rằng dịch COVID-19 có nhiều nguồn gốc và các nước khác nên hợp tác với Tổ chức Y tế Thế giới WHO. Nguồn gốc COVID-19 trở thành nguồn cơn gây căng thẳng chính trị giữa Trung Quốc và Mỹ, với phần lớn tập trung vào Viện Virus học Vũ Hán. Viện này tọa lạc tại thành phố Vũ Hán thuộc tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc, nơi dịch COVID-19 được xác định khởi phát đầu tiên vào cuối năm 2019. Vào ngày 17 tháng 6 vừa qua, thì cựu Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cho biết trong một cuộc phỏng vấn trên đài phát thanh rằng ông rất hoan nghênh việc Nhật Bản gửi tặng 1,2 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 cho Đài Loan. Tuy nhiên, điều đáng nói là không biết vô tình hay cố ý mà ông đã gọi Đài Loan là quốc gia. Cụ thể, ông nói, khi đất nước đó gặp khó khăn thì việc chúng tôi gửi vaccine là điều hiển nhiên. Đài Loan là một vấn đề hết sức nhạy cảm với Trung Quốc, và gọi hòn đảo này là một quốc gia lại còn nhạy cảm hơn gấp bội.
Trung Quốc chắc chắn sẽ rất giận dữ với phát ngôn này của ông Abe. Vào ngày 4 tháng 6, chuyến bay Japan Airlines đã chở hơn 1,2 triệu liều vaccine mà Nhật Bản viện trợ cho Đài Loan. Việc phân phối vaccine bắt đầu sau đó khoảng một tuần. Liberty Times đưa tin, trong một cuộc phỏng vấn trên đài phát thanh, cựu Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe nhấn mạnh tình hữu nghị giữa hai quốc gia, đồng thời nói thêm rằng khi đất nước đó gặp khó khăn, việc chúng tôi gửi vaccine là điều hiển nhiên. Ông cũng đề cập đến các khoản tài trợ của Đài Loan cho Nhật Bản sau thảm họa động đất, sóng thần và hạt nhân năm 2011. Khi bắt đầu đại dịch Covid-19, Đài Loan cũng tặng khẩu trang phẫu thuật, một động thái khác mà Nhật Bản nói sẽ không bao giờ quên. Đồng thời, ông Abe còn ca ngợi hòn đảo này là một người bạn thật sự của Nhật Bản. Vào ngày 17 tháng 6 vừa qua, Bộ Quốc phòng Đài Loan thông báo rằng họ đã ký 2 hợp đồng với Viện Hoa Kỳ tại Đài Bắc về việc mua hệ thống tên lửa pháo cơ động cao M142 và hệ thống phòng thủ bờ biển Harpoon. Theo đó, thì thương vụ trên sẽ trị giá khoảng 436,1 triệu đô la và tất cả các thiết bị liên quan dự kiến sẽ đến Đài Loan vào năm 2027. Theo Bộ Quốc phòng Đài Loan MND, hòn đảo và Mỹ đã ký hợp đồng mua hệ thống tên lửa pháo động cơ cao M142 HIMARS và hệ thống phòng thủ bờ biển Harpoon HCDS. Trong đó, việc mua HCDS sẽ do Bộ Tư lệnh Hải quân giám sát và vị trí của hợp đồng là tốn khoảng 2,37 tỷ USD. Với việc giao các hệ thống tên lửa này sẽ hoàn thành vào năm 2028. Không có chi tiết nào khác về việc bán vũ khí được đưa ra do tính chất bảo mật. Vào ngày 21 tháng 10 năm 2020, Mỹ đã phê duyệt việc bán các bệ phóng HIMARS M142, 64 hệ thống tên lửa chiến thuật lục quân, tên lửa Unitary M57, 7 Humvee, 11 súng máy M240B, 17 hệ thống dữ liệu chiến thuật pháo binh dã chiến quốc tế và các thiết bị liên quan khác. Chỉ 5 ngày sau, Washington cho phép Đài Bắc mua tới 100 HCDS và 400 tên lửa phóng từ mặt đất RGM-84L, 4 Harpoon Block 2. Theo Army Technology, HIMARS là một hệ thống tên lửa pháo binh có tính cơ động cao, có thể bắn 6 quả rocket hoặc 1 quả tên lửa chiến thuật lục quân. Hệ thống còn có khả năng tấn công pháo binh, hệ thống phòng không, xe thiết giáp hạng nhẹ và quân đội của đối phương. Trong khi đó, HCDS là phiên bản đối đất của tên lửa Harpoon Block 2. Tên lửa này có khả năng loại bỏ hệ thống phòng thủ bờ biển, bãi phóng tên lửa đất đối không, máy bay, bến cảng và tàu cập cảng của đối phương. Naval Technology viết, theo CNA, cả HIMARS và HCDS sẽ tăng cường khả năng tác chiến phi đối xứng của Đài Loan. Một quan chức ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc mới đây cho biết chính sách ngoại giao chiến lan, tức hung hãn và mạnh bạo mà các đại sứ hoặc lãnh sự nước này phát ngôn ở nước ngoài hoàn toàn chỉ nhằm mục đích tự vệ trước sự tấn công của phương Tây. Ông Liu Shaji, đại sứ Trung Quốc tại Pháp mới đây trong một cuộc phỏng vấn cho biết tất cả đều bắt đầu từ phương Tây. Nhìn thì có vẻ chính sách của chúng tôi là phản cảm và hung hăng, nhưng thực ra chính họ mới phản cảm và hung hăng. Tất cả những gì chúng tôi làm chỉ đơn giản là bảo vệ các quyền và lợi ích của chúng tôi. Giáo sư Wang Wen đến từ Đại học Renmin Bắc Kinh cũng cho biết, mới đây Chủ tịch Tập Cận Bình yêu cầu các nhà ngoại giao của Trung Quốc phải thể hiện một nước Trung Quốc đáng mến, không có nghĩa là Trung Quốc quay lại thời kỳ chính sách yếu đuối. Thời gian qua, các nhà ngoại giao Trung Quốc thường xuyên sử dụng ngôn từ hiếu chiến trên cả phát ngôn và mạng xã hội bị cấm tại đại lục như Twitter hay Facebook nhằm chống lại Mỹ và nhiều nước khác mà họ cho là đang làm tổn hại đến các lợi ích của Trung Quốc. Chiến binh sói hay Chiến Lan là một bộ phim cùng tên của Trung Quốc nói về chủ nghĩa yêu nước. Ông Lưu cũng nói chính sách ẩn mình và chờ thời được đưa ra dưới giai đoạn của lãnh đạo Đặng Tiểu Bình là hợp lý vì Trung Quốc không cần phải thể hiện sức mạnh ở giai đoạn đó. Bây giờ Trung Quốc đã mạnh hơn và với sự bắt nạt của phương Tây, Trung Quốc cần phải có một chính sách ngoại giao mới. Tuy nhiên, theo nhiều nhà quan sát, ngoại giao Chiến Lan cũng như sự hung hăng trong tranh chấp biển đảo biên giới đã thể hiện bản chất của Trung Quốc là bành trướng, vốn có truyền thống từ rất lâu trong lịch sử. Phát ngôn viên Điện Kremlin mới đây bày tỏ sự lo ngại về những cuộc đàm phán liên quan đến lộ trình gia nhập NATO của Ukraine. Ông nói đây là một vấn đề lớn và liên minh này đã chạm đến giới hạn đỏ của Moscow. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov phát biểu như vậy chỉ một ngày sau khi kết thúc hội nghị giữa hai lãnh đạo là Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin tại Geneva, Thụy Sĩ. Ông Peskov nói rằng cả Washington và Moscow cùng hiểu tầm quan trọng trong việc duy trì đối thoại, nhất là liên quan đến kiểm soát vũ khí. Ngoài ra, đại sứ Nga cũng sẽ sớm trở lại Washington làm việc. Được biết, từ khi Liên Xô tan rã đến nay, Nga luôn phản đối NATO mở rộng về phía đông, coi đây là sự đe dọa với an ninh và toàn vẹn lãnh thổ, coi đây là chiến
chiến lược của NATO nhằm bao vây và kìm kẹp Nga. Trong khi đó, Ukraine là nước láng giềng lớn nhất của Nga ở phía Tây, nước có mối quan hệ khăng khít với Nga về lịch sử, văn hóa, ngôn ngữ và dân tộc. Mới đây, thì Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu của Pháp Clement Beaune đã lên tiếng cảnh báo Anh về hậu quả từ hành động bãi bỏ thỏa thuận với Liên minh châu Âu EU về thương mại hậu Brexit liên quan đến Bắc Ireland, cho rằng hành động này sẽ gây ra một vấn đề vô cùng lớn và Paris sẵn sàng đáp trả. Phát biểu với báo giới bên lề diễn đàn Globus ở thủ đô Bratislava của Slovakia, Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu của Pháp Clement Beaune nhấn mạnh, nước Anh đang đùa giỡn với thỏa thuận, không thực thi toàn diện thỏa thuận này. Nếu Anh cân nhắc rời bỏ nghị định như Bắc Ireland, hành động này không chỉ là một mối lo ngại lớn mà còn là một vấn đề nguy hiểm không thể chấp nhận được. Không nghị định thư đồng nghĩa với không thỏa thuận. Bộ trưởng Pháp khẳng định, nếu một bên hoặc Anh hoặc EU không tôn trọng thỏa thuận, chúng tôi có thể triển khai các biện pháp trong khuôn khổ của thỏa thuận. Mặc dù không vui vẻ, nhưng chúng tôi sẵn sàng thực hiện hành động này. Anh chính thức cắt đứt mọi ràng buộc thành viên với EU từ ngày 1 tháng 1 năm 2021. Nhưng riêng vùng lãnh thổ Bắc Ireland vẫn tiếp tục tuân thủ các quy định của thị trường chung EU và Liên minh thuế quan để tránh phải thiết lập biên giới cứng giữa vùng này và Cộng hòa Ireland. Anh và EU đã ký nghị định thư Bắc Ireland. Theo đó, EU cử các nhân viên hải quan tới vùng Bắc Ireland làm việc tại các cảng giữa vùng này và phần còn lại của lục địa Anh, tiến hành kiểm tra hàng hóa đi qua các cảng, đảm bảo những hàng hóa này khi vào Bắc Ireland sẽ phù hợp các tiêu chuẩn của thị trường EU. Tuy nhiên, gần đây căng thẳng leo thang khi EU đã có hành động pháp lý với Anh, với cáo buộc nước này vi phạm điều khoản của thỏa thuận rút lui Brexit và nghị định thư Bắc Ireland khi đơn phương gia hạn tạm hoãn kiểm tra hải quan với những thực phẩm tới vùng lãnh thổ Bắc Ireland hồi tháng 3 vừa qua. Về phần mình, Anh khẳng định không có lựa chọn nào khác bởi một số chốt kiểm soát gây cản trở việc cung cấp hàng hóa cho người dân vùng lãnh thổ này. EU liên tục lặp lại cảnh báo sẽ trả đũa bằng các biện pháp trừng phạt thương mại nếu Anh đơn phương đình chỉ các phần của nghị định thư Bắc Ireland. Vừa qua, thì Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez. Phát biểu trước Thượng viện Tây Ban Nha, thì hai bên đã đề cập đến việc tăng cường mối quan hệ song phương, đặc biệt là trong các lĩnh vực thương mại và đầu tư, đồng thời khẳng định cả hai nước có thể mở rộng hợp tác trong các vấn đề năng lượng tái tạo, cơ sở hạ tầng và lương thực. Trước đó, Thủ tướng Hàn Quốc Moon Jae-in đã gặp Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez tại cung điện Moncloa để hội đàm song phương, nơi các thỏa thuận giữa hai nước sau đó đã được ký kết. Ông Sánchez và Moon đã đề cập đến việc cải thiện mối quan hệ song phương, đặc biệt là trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư, đồng thời khẳng định cả hai nước có thể mở rộng hợp tác trong các vấn đề năng lượng tái tạo, cơ sở hạ tầng và lương thực bền vững. Thông cáo báo chí của chính phủ Tây Ban Nha cho biết, phát biểu trước Thượng viện Tây Ban Nha, ông Moon mô tả quan hệ đối tác giữa hai nước là chiến lược. Ông Moon nói với các thượng nghị sĩ Tây Ban Nha, chúng ta đã phát triển tình đoàn kết trong 7 thập kỷ qua và phía Hàn Quốc hy vọng tiếp tục củng cố sự hợp tác của mình trong tương lai vì sự thịnh vượng ở châu Á và toàn thế giới. Chuyến thăm của ông Moon là chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên diễn ra tại Tây Ban Nha kể từ khi đại dịch bùng phát và diễn ra trong khuôn khổ kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước, được tổ chức vào năm 2020. Vào ngày 17 tháng 6 vừa qua, Ngoại trưởng Hàn Quốc Chung Eun-yong cam kết sẽ nỗ lực hiện thực hóa các giá trị về hòa bình của Liên Hiệp Quốc trên bán đảo Triều Tiên, đồng thời tái khẳng định nỗ lực kiên định của chính quyền Tổng thống Moon Jae-in vì hòa bình lâu dài trên bán đảo. Động thái này diễn ra trong bối cảnh Seoul và Washington đang tìm kiếm một chiến lược ngoại giao để khôi phục hoạt động ngoại giao hạt nhân với Bình Nhưỡng. Trong thông điệp video phát tại một diễn đàn trực tuyến do Bộ Ngoại giao Hàn Quốc chủ trì nhân kỷ niệm gần 30 năm Hàn Quốc gia nhập Liên Hiệp Quốc, Ngoại trưởng Chung Eui-yong nhấn mạnh chính quyền Tổng thống Moon Jae-in ngay từ đầu kiên định trong nỗ lực thiết lập hòa bình vĩnh viễn trên bán đảo Triều Tiên, giành được sự ủng hộ đầy đủ của cộng đồng quốc tế, trong đó có Liên Hợp Quốc. Ông nhấn mạnh Seoul tiếp tục duy trì nỗ lực này cho đến khi các giá trị của Liên Hợp Quốc về hòa bình và thịnh vượng được thiết lập đầy đủ trên bán đảo Triều Tiên. Ông Chung Eui-yong lưu ý rằng vào ngày 17 tháng 9 năm 1991, hai miền Triều Tiên cùng gia nhập Liên Hiệp Quốc và kể từ thời điểm đó, Hàn Quốc đã từng bước tăng cường sự hiện diện của mình tại tổ chức quốc tế lớn nhất hành tinh này, với 2 lần được bầu vào Hội đồng Bảo an và công dân của nước này đã đảm nhiệm các chức vụ hàng đầu, chẳng hạn như cựu Tổng thư ký Ban Ki-moon. Đề cập đến các mục tiêu của Hàn Quốc trong 3 thập kỷ tiếp theo với tư cách là một thành viên tích cực của Liên Hợp Quốc, Ngoại trưởng Chung Eui-yong nhắc lại quyết tâm của Seoul trong việc nỗ lực hơn nữa vì hòa bình trên thế giới, cũng như cam kết giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu và các vấn đề toàn cầu khác.
Mới đây, tại thành phố Trùng Khánh của Trung Quốc, các bộ trưởng ngoại giao từ những nước trong tổ chức Lan can Mekong đã gặp nhau, thảo luận về những nỗ lực chung đối phó với đại dịch Covid-19 và các bước để phục hồi kinh tế trong tương lai. Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Hợp tác Lan can Mekong lần thứ 6 do Ủy viên Quốc hội kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị và Bộ trưởng Ngoại giao Myanmar Yuwunma Mao Lewin đồng chủ trì. Cùng tham dự còn có Bộ trưởng Ngoại giao Lào Saleh Umsay Kunmasis, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Thái Lan Don Pramudwinai và Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Bùi Thanh Sơn. Trung Quốc có chung con sông được gọi là Lan can ở Trung Quốc và Mekong ở Đông Nam Á với Myanmar, Thái Lan, Lào, Campuchia và Việt Nam. Trung Quốc đã cam kết tiếp tục cung cấp vaccine COVID-19 và vật tư y tế cho các nước láng giềng, đồng thời hỗ trợ nâng cao năng lực chống lại đại dịch với quỹ đặc biệt dành cho y tế công cộng theo cơ chế LMC. Cơ chế LMC đã được 6 quốc gia Trung Quốc, Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam đưa ra vào năm 2016. Các bộ trưởng ngoại giao đánh giá cao kết quả hợp tác trong 5 năm, đặc biệt là trong việc quản lý tài nguyên nước của sông Lan can Mekong. Tất cả các bên nhất trí tăng cường các nỗ lực nhằm thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững vào năm 2030. Phó Thủ tướng Lưu Hạc, người phụ trách lĩnh vực kinh tế của Trung Quốc mới đây được Chủ tịch Tập Cận Bình giao phụ trách đứng đầu nhóm giúp thúc đẩy sản xuất chip thế hệ thứ 3, cũng như lãnh đạo việc xây dựng chính sách về phát triển khoa học công nghệ của Trung Quốc. Theo Bloomberg, ông Lưu Hạc có nhiệm vụ làm sao tạo ra bước đột phá trong chương trình sản xuất chip của Trung Quốc. Ông Lưu là cánh tay đắc lực của Chủ tịch Tập Cận Bình, từng có một quá khứ dày dạn với các công việc liên quan đến kinh tế và tài chính. Ông cũng là nhà đàm phán hàng đầu của Trung Quốc trong chiến tranh thương mại với Mỹ dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump. Sáng kiến mới mà ông Lưu lãnh đạo vừa được chính phủ Trung Quốc cấp nhiều tỷ đô la để chính quyền trung ương và địa phương tham gia hàng loạt dự án nghiên cứu phát triển chip thế hệ thứ 3. Hội đồng Nhà nước Trung Quốc và Bộ Công nghiệp Trung Quốc đã từ chối bình luận về thông tin Bloomberg đăng tải. Động thái của Trung Quốc diễn ra khi đầu tháng này, Thượng viện Mỹ đã thông qua một dự luật, theo đó thúc đẩy chương trình phát triển khoa học mũi nhọn, để nước Mỹ luôn dẫn đầu và tạo lợi thế trước Trung Quốc. Dự luật yêu cầu chính phủ Mỹ phải đầu tư khoảng 240 tỷ đô la để phát triển công nghệ, trong đó có 54 tỷ đô la đầu tư cho lĩnh vực chip và chất bán dẫn. Mới đây thì Reuters trích dữ liệu của Liên Hiệp Quốc cho thấy Triều Tiên đã đóng góp 300.000 đô la vào sáng kiến hỗ trợ nhân đạo do Liên Hiệp Quốc dẫn đầu dành cho Myanmar. Đây là khoản đóng góp đầu tiên của Bình Nhưỡng cho một quốc gia khác từ năm 2005. Theo dữ liệu tài chính của Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo Liên Hợp Quốc OCHA, khoản hỗ trợ 300.000 đô la Mỹ của Triều Tiên được cung cấp vào ngày 24 tháng 5 2021 đến Quỹ Nhân đạo Myanmar MSF. MSF trước đó kêu gọi khoản hỗ trợ 276 triệu đô la Mỹ để giúp Myanmar phục hồi sau cuộc đảo chính quân sự và làn sóng biểu tình tàn phá đất nước. Myanmar cũng đang vật lộn với cuộc khủng hoảng đại dịch Covid-19. Năm 2005, Triều Tiên từng đóng góp tài chính cho Liên Hợp Quốc với số tiền 150.000 đô la Mỹ gửi đến Indonesia, Ấn Độ, Thái Lan, Myanmar, Maldives và Sri Lanka. Các quốc gia này bị ảnh hưởng bởi một trận sóng thần tàn khốc hồi tháng 12 năm 2004. Reuters cho biết Triều Tiên duy trì mối quan hệ lâu dài với Myanmar. Liên quan đến tình hình ở Myanmar, Reuters ngày 16 tháng 6 đưa tin quân đội đã thiêu rụi gần hết một ngôi làng ở vùng Magway, có khoảng 800 cư dân sinh sống. Một cư dân địa phương kể rằng lực lượng an ninh đốt làng sau khi chạm mặt đối thủ khiến 2 người thiệt mạng. Hầu hết mọi người vẫn đang trốn trong các khu rừng gần đó. Tuy nhiên, tất cả những gì còn sót lại của ngôi làng là 30 căn nhà, trong khi 200 căn nhà khác bị thiêu rụi thành tro. Mới đây thì một quan chức Nhà Trắng cho biết Tổng thống Joe Biden đã tặng Tổng thống Nga Vladimir Putin một cặp kính mát phi công do công ty Radov USA sản xuất tại cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên ở Geneva, Thụy Sĩ vào ngày 16 tháng 6. Theo quan chức này, thì vào năm 1978, công ty Radov USA có trụ sở tại Massachusetts đã hợp tác với quân đội Mỹ sản xuất chiếc kính mát HGU-4P Aviator dành riêng cho các phi công chiến đấu. Kể từ thời điểm đó, thì loại kính này đã được cung cấp cho quân đội Mỹ và các đối tác trong NATO. Tổng thống Joe Biden đã tặng cho Tổng thống Nga Vladimir Putin một cặp kính mát phi công do công ty Random USA sản xuất
tại một cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên ở Geneva, Thụy Sĩ vào ngày 16 tháng 6. Đây là món quà mang tính biểu tượng được Tổng thống Biden tặng cho nhà lãnh đạo Nga sau khi ông tham dự hội nghị thượng đỉnh NATO vào ngày 14 tháng 6. Tại hội nghị, ông Biden tái khẳng định cam kết của Mỹ đối với liên minh quân sự này và kêu gọi các đồng minh tăng cường hợp tác để chống lại mối đe dọa từ Nga và Trung Quốc. Ngoài ra, ông Biden cũng tặng ông Putin một tác phẩm điêu khắc bằng pha lê về một con bò rừng Mỹ của thương hiệu Stephen Glass ở New York. Tác phẩm này đại diện cho sức mạnh, sự đoàn kết và khả năng phục hồi. Bò rừng chính thức được coi là loài động vật quốc gia của Mỹ khi chính quyền cựu Tổng thống Obama ký luật di sản bò rừng quốc gia. Tác phẩm điêu khắc sẽ được đặt trên một đế bằng gỗ anh đào cùng với một tấm bảng khắc dòng chữ theo yêu cầu kỷ niệm cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo. Phát biểu trong cuộc họp báo sau khi tham dự hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ, Tổng thống Biden cho biết ông mong muốn xây dựng một mối quan hệ ổn định với Nga trong các cuộc đàm phán. Theo Daily Mail, khối nam châm mạnh nhất thế giới có thể nâng một tàu sân bay dài 300 mét, nặng 100.000 tấn lên cao 2 mét, đã sẵn sàng được chuyển đến Pháp cho một dự án tái tạo phản ứng từ ánh sáng mặt trời để tạo ra năng lượng sạch và vô tận. Khối nam châm khổng lồ sẽ là một trong 6 khối tạo thành lõi của cỗ máy có tên ITER, trị giá gần 24 tỷ đô la Mỹ, nhằm tạo ra năng lượng nhiệt hạch trên trái đất. Cỗ máy này đã được 35 quốc gia đối tác tham gia chế tạo tại Pháp để tìm kiếm một nguồn năng lượng tái tạo thực sự. Khối nam châm cao 18 m và có đường kính gần 4,3 m, nặng khoảng 1.000 tấn. Khi được lắp ráp hoàn chỉnh, khối vật liệu này được xây dựng ở California, Mỹ, sẽ được vận chuyển đến Houston và sau đó là đến Pháp. Khối nam châm mạnh đến mức có thể hút và nâng một con tàu sân bay 300 m, nặng 100.000 tấn, lên cao 2 m so với mặt đất, nhưng thay vào đó nó được sử dụng để tạo ra dòng điện mạnh trong plasma. Nhóm nghiên cứu cho biết dù năng lượng nhiệt hạch đã được tạo ra trên trái đất, nhưng loài người chưa bao giờ có một cách bền vững để sản xuất ra nhiều năng lượng hơn mức tiêu thụ cần thiết cho hoạt động của chính hệ thống đó. Một triển lãm có tên là Chữ viết và thư pháp hành trình vượt thời gian tại Bảo tàng Quốc gia ở thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út đã bắt đầu mở cửa đón khách tham quan từ hôm thứ Tư 16 tháng 6. Đến triển lãm thì quan khách sẽ được tận mắt chứng kiến sự phát triển của thư pháp qua các thời kỳ thông qua 180 tác phẩm nghệ thuật đến từ Ả Rập Xê Út, Tunisia và Pháp. Sự kiện còn có sự tham gia của các nghệ sĩ thư pháp Ả Rập ở 17 quốc gia khác nhau nhằm thúc đẩy mối quan hệ giữa các nước trên khắp Trung Đông, Bắc Phi và châu Á. Buổi triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 21 tháng 8 2021. Một ngày ra khơi giống như bao ngày khác, nhưng ông Fares Abdul Hakem và những người bạn cùng hành nghề đánh cá ở Yemen đã bất ngờ được đổi đời khi bắt gặp sự việc hy hữu mà họ cho là họ trúng số độc đắc. Một khối vật chất xuất hiện trong bụng con cá nhà táng đã chết trôi vào bờ. Xác con cá được xác định ở cách bờ biển phía nam thành phố Aden khoảng 26 km. Ông Abdul Hakem cho biết họ phát hiện xác con vật và kéo nó vào bờ xẻ thịt thì mừng rỡ vì thấy vàng nổi hay long diên hương hiện ra trong dạ dày con cá. Đây là một chất hiếm mà chỉ riêng cá nhà táng mới có. Chất này được xem là một dược liệu quý và cũng được dùng để làm dung môi chế tạo nước hoa. Khối long diên hương khổng lồ này nặng 127 kg, sau đó được bán cho một doanh nhân người Emirati với giá hơn 1,5 triệu đô la Mỹ. Đây là một số tiền không tưởng đối với những ngư dân sống ở nơi mà Liên Hiệp Quốc gọi là một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới. Số tiền trên, một phần được dùng để giúp đỡ những người gặp khó khăn trong cộng đồng, phần còn lại được chia cho nhóm ngư dân may mắn tìm thấy con cá trên. Và kính thưa quý vị, đến đây thì bản tin Thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FPNC cũng xin được khép lại. Thay mặt những người thực hiện chương trình, Phi Yến xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.